Dạ, mình là Đào Nguyễn, xin chào tất cả các bạn và tất cả các anh chị em thân mến. Chào mừng tất cả các bạn quay trở lại với kênh Đạt Nguyễn CNC. Lời đầu tiên là chúc tất cả các bạn và tất cả các anh chị em lúc nào khỏe mạnh, gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Ây cha, bây giờ cuộc chiến thế quan giữa Trump và các nước bắt đầu các bạn. Ngày hôm qua, ông Trump ông ký một cái sắc lệnh là đánh thuế Mexico, Canada và Trung Quốc. Mexico là 25%, Canada 25%, Trung Quốc 10%. Thì trước đó bạn thấy đồn đoán là ông Trump ông đánh thuế như thế thì vật giá nó sẽ leo thang. Đó, Việt Nam mình đó, nhiều khi ở đây mà theo đảng Dân Chủ các bạn. Rồi bây giờ á, vật giá thì nó chưa leo thang, thì leo thang không thì chưa, nhưng ba nước đó bắt đầu đáp trả cái thuế quan của Trump. Mình nói chơi không các bạn? Ủng hộ Trump để chơi thuế không? Chơi, ủng hộ, mình ủng hộ. Những người ủng hộ Trump ủng hộ. Bây giờ á, nó vào đất nước Mỹ này, tại vì á, ông Trump dùng cái kiếm báo về thuế má để bắt nó phải nghe theo lời. Nghe theo lời mà cái này là lợi ích chung. Nó đem những cái thuốc mang vô đất nước Mỹ này mỗi năm bao nhiêu triệu con người sử dụng cái thuốc mà nghiện đó các bạn. Bây giờ họ đáp trả. Mình cùng nhau chia sẻ cái bài này rồi mình phân tích thử coi thằng nào thiệt coi thằng nào thiệt về cái thuế. Trung Quốc, Canada, Mexico đáp trả áp đặt thuế của Trump. Tòa Bạch Ốc đã xác nhận Tổng thống Trump sẽ áp đặt mức thuế 25% đối với hàng nhập khẩu từ Canada, Mexico, cùng mức thuế là 10% đối với hàng nhập khẩu từ Trung Quốc. Ngay lập tức cả ba nước này phản hồi mạnh mẽ. Bộ trưởng Trung Quốc nói sẽ đâm đơn kiện Mỹ lên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO hành vi sai trái của Trump và sẽ thực hiện các biện pháp đối phó để bảo vệ quyền lợi và lợi ích của mình. Trong khi đó, Thủ tướng Canada Justin Trudeau sẽ đáp trả, tuyên bố áp mức thuế trả đũa với Mỹ, cụ thể là 25% đối với lượng hàng hóa trị giá 115 tỷ đô la Canada từ Mỹ là 96,5 tỷ đô la. Tổng thống Mexico cũng tuyên bố đưa ra các biện pháp thuế quan và phi thuế quan để bảo vệ lợi ích của Mexico, nhưng không cung cấp thêm chi tiết các biện pháp này. Bên cạnh đó, có nhiều lo ngại về cơ hội cho nền kinh tế của Đông Nam Á. Cái tình hình áp thuế này, họ bắt đầu cuộc chơi. Ok, tiếp tục các bạn. Mỗi ngày các mức thuế này được duy trì, các gia đình, cộng đồng và doanh nghiệp đều bị tổn thương. Đúng, nếu nó tăng cái hàng hóa lên. Tuyên bố nhấn mạnh đồng thời cho rằng nếu Trump thực sự muốn giảm chi phí cho người Mỹ, ông nên tăng cường quan hệ với Canada thay vì áp thuế. Bạn thấy nói những cái nước này thì họ không có nghe. Họ không có bảo vệ biên giới của họ chặt chẽ đúng đắn. Cho nên nó tuồn những cái hàng bậy bạ vào đất nước Mỹ này. Là nói là đánh thuế vậy nó sẽ tăng giá. Mình bàn sau cái này. Nếu chúng ta không thể giao thương với phía Nam từ nước Mỹ là Mexico, hãy đa dạng hóa đối tác thương mại của chúng ta, bỏ các rào cản thương mại nội bộ. Về phía Mexico, Tổng thống Mexico cho biết biện pháp trả đũa bao gồm thuế quan sẽ được áp dụng đối với Mỹ. Tôi chỉ thị Bộ trưởng Kinh tế hiện kế hoạch B mà chúng tôi đã xây dựng bao gồm các biện pháp thuế quan và phi thuế quan để bảo vệ lợi ích của Mexico. Tổng thống Mexico bác bỏ cáo buộc rằng chính phủ của bà có liên minh và các tổ chức tội phạm gọi là vu khống. Trong thông báo về thuế quan trước đó, Tòa Bạch Ốc cáo buộc chính phủ Mexico và một số liên minh có thể chấp nhận được các tổ chức gọi là buôn hàng lậu, hàng cấm, hàng đá, núp đưa người vào nguy hiểm cho đất nước Mỹ này. Bộ Thương mại Trung Quốc phản đối
mức thuế 10% rồi đòi đưa ra tòa. Trung Quốc bày tỏ sự bất bình mạnh mẽ và kiên quyết phản đối điều này. Lo ngại và cơ hội cho nền kinh tế của châu Á. Nhiều khi Việt Nam như ông đắc lợi không? Các doanh nghiệp Đông Nam Á đang theo dõi sát sao về cái thuế quan. Chuỗi cung ứng của họ mở rộng đến tận Mexico và Canada. Do khoảng cách rất gần của các nước này với Mỹ, thị trường cuối cùng một số hàng nhập vào đất nước Mỹ này. Ở vùng Đông Nam Á vẫn phụ thuộc vào sức mạnh kinh tế của nền kinh tế của Trung Quốc, nguồn cung cấp nguyên liệu, vật liệu, thiết bị, linh kiện. Malaysia, Singapore, Thái Lan là những nhân tố quan trọng của chuỗi cung ứng điện tử của các khu vực Philippines và Việt Nam, cũng đóng một vai trò quan trọng là những cái khâu lắp ráp. Việc loại bỏ hoàn toàn Trung Quốc khỏi quy trình sản xuất sẽ tốn kém và rất là khó khăn. Nhưng với việc Trump tiếp tục áp thuế 10% đối với hàng hóa của Trung Quốc, cùng với các biện pháp trả đũa và từ Bắc Kinh đối với hàng hóa của Mỹ, chuỗi cung ứng và có thể bị gián đoạn. Chiến lược đằng sau mức thuế của Trump. Trump coi thuế quan là một cái cách để bảo vệ doanh nghiệp Mỹ và tăng nguồn thu cho chính phủ. Tuy nhiên, ông cũng xem chúng như là một cái công cụ để gia tăng vị thế kinh tế tiếng nói của mình ở phía ngoài. Những quốc gia phụ thuộc vào Mỹ, thị trường tiêu thụ dùng lớn nhất thế giới của Mỹ, dễ bị tổn thương trước các mối đe dọa như đây là các loại. Tại sao mục tiêu của Trump thường là những cái đưa ra những cái thế, ví dụ lấy như Colombia làm ví dụ, đây là đồng minh quan trọng của Mỹ Latin. Khi tổng thống của Colombia tuyên bố không chấp nhận người bị trục xuất và ông Trump đòi áp thuế 25% đối với tất cả hàng hóa nhập khẩu từ Colombia và đe dọa tăng lên 50% trong vòng một tuần, cuối cùng Colombia phải nhượng bộ. Ok, Canada, Mexico, Trump cũng liên kết mối đe dọa thuế quan. Phản ứng của các doanh nghiệp, hiệp hội xây dựng nhà ở các quốc gia nhấn mạnh rằng Trump từng cam kết giải quyết những cái tình trạng thiếu hụt nhà ở tại Mỹ, nhưng lại áp thuế đối với Mexico và Canada. Điều này sẽ làm tăng chi phí xây dựng nhà và giá nhà ở Mỹ. Ok. Phó Chủ tịch cao cấp phụ trách chính sách và Hiệp hội may mặc giày dép Mỹ nói đây không phải là thời điểm để áp thêm chi phí lên chuỗi cung ứng Mỹ. Ngành công nghiệp của chúng ta cần phải giảm thuế và có một cái chính sách thương mại thông minh hơn. Các tập đoàn phản đối. Canada không có thương hiệu ô tô riêng nhưng sản xuất khoảng 2 triệu chiếc xe mỗi năm. Thì bắt đầu sẽ lên giá những cái chiếc xe đó các bạn. Ok. Rồi mình cùng nhau chia sẻ phân tích vấn đề nữa các bạn. Ôi chà. Bây giờ á, ông Trump đánh thuế Mexico và Canada 25%, Trung Quốc 10%. Thì nhiều người nói hey, nước Mỹ nó sẽ tăng giá những cái đồ của cái nước nhập vô. Ok, có thể có các bạn. Nhưng mà mình nói nhiều rồi. Ở đất nước Mỹ này, thí dụ như xe từ Canada nhập vô, như là những cái chiếc xe của Nhật nhập vô đất nước Mỹ này, nó sẽ lên giá 25%. Thí dụ như vậy, dẹp mày đi, tao mua xe Mỹ. Ủa bạn phải nhất thiết mua xe đó, mày mua xe Hàn. Thí dụ vậy các bạn. Hoặc là mua những chiếc xe Toyota sản xuất ngay trên đất nước Mỹ này. Mình có lựa chọn. Người dân Mỹ họ có lựa chọn. Và bạn biết bên Canada nó sẽ đáp thuế lại. Đúng, thí dụ vậy, để đáp trả $2. Bên Canada đóng thuế dữ lắm rồi các bạn. Bạn mua đôi giày, bạn mua cái quần, bạn mua cái áo, bạn mua chai rượu, nó đã đánh thuế dữ lắm rồi các bạn. Và giờ đánh thuế cao lên nữa thì hàng hóa đó liệu dân Canada chịu nổi hay không? Đấy, ở Mỹ không có đóng thuế nhiều nha. Ở Mỹ mua đồ đóng có 9%, 10% mà. Bên Canada mấy chục trăm đúng không? Mấy chục trăm không biết, 30-40 gì. Ghê lắm. Ok. Rồi, đối với Mexico, nó đánh hàng hóa của Mỹ nhập vô Mexico. Liệu dân Mexico chịu nổi không? Liệu dân Mexico chịu nổi không? Mexico là một cái nước mà nó bị nghèo, nó đang phát triển lên thôi. Chịu nổi hay không? Và cương như thế này thì một khoảng bao lâu thì các nước nó bị đứt gân.
Nó bị đứt gân. Lẹ thôi các bạn, lẹ thôi. Cho nên ông Trump ông nhìn thấy được cái này, để ông bắt mấy cái nước đó. Anh phải bảo vệ biên giới của anh. Biên giới của anh để vậy nó cứ tràn vào đất nước của chúng tôi. Tôi phải bảo vệ dân Mỹ của chúng tôi. Cái thời Biden á, nó lên tới bao nhiêu % thì không thằng nào nói, không có bài luôn á. Các bạn thấy không có nào than, có mình có mình than. Mấy cái bài bao lớn đó có nào than. Nó cánh tả. Chơi cái đòn thế này mấy nước khác làm sao chịu nổi. Và ông Trump không biết được. Thằng Trung Quốc cũng vậy. Nó dám đánh thuế không? Nó dám đánh thuế lên không? Dân nó chịu nổi không? Đồ mày nhập vô nước tao đánh thuế mày lại. Trung Quốc chưa bao giờ suy nghĩ cái chuyện mà đánh thuế trở lại nha. Thằng Trung Quốc nó thương thuyết. Và nó đánh thuế là nó sợ cái bài thuế của ông Trump. Ví dụ đánh thuế nông nghiệp, nông gì đó, rồi nó sợ. Dân nó làm chi chịu nổi. Đừng có nói dân Trung Quốc và dân Mexico không chịu nổi đồng thuế, đành phải thương thuyết mà thôi. Thì bạn coi đi, chừng dài 2 ngày, tuần 2 tuần, nó thương thuyết. Bây giờ cái chiêu này là Trump nhận thấy được, và rõ ràng vậy. Nó không thể nào nó đánh thuế được hết á. Còn vô hàng của Mỹ, của Trung Quốc, của Mexico, đồ này kia, ví dụ trái cây đi, thì đừng có ăn ở đó, mua cái chỗ thằng nước khác. Thấy không? Đồ của Colombia đó, nó chịu phục rồi đó, đâu có đánh thuế đâu. Mua đồ Colombia, mua đồ của Honduras, Guatemala, đó, Ecuador, hoặc là đồ Thái Lan, Bangladesh, Việt Nam cũng chưa. Nhiều quốc gia khác. Ok, chứ gì á, nó tung những cái bài để cho những cái người đọc đó họ sợ. Và chưa tung bài nó đã sợ rồi. Ngộ vậy nè. Yes, nếu đánh thuế, coi ai gãy gánh, coi ai gãy trước. Đương nhiên là các nước khác, là Mỹ là một nền kinh tế rất mạnh, nó phải chịu thuyết phục, nó phải chịu tuân thủ. Không, nước Mỹ phải mạnh lên. Nói anh phải nghe. Còn anh không nghe thì tôi loại anh ra khỏi cuộc chơi. Ok. Đó các bạn. Cho nên nó không bao lâu đâu. Bạn gồng được 4 năm của Biden mà không lẽ cho dù 1 năm đánh thuế, bạn lại sợ, bạn lại yêu. Trời ơi, tệ chứ từng thấy. Nhiều cái bài báo nó đăng vậy các bạn. Đó, Trump muốn làm cho đất nước Mỹ này nó cường thịnh, nó mạnh mẽ lên. Mà những cái người, những cái báo nó đăng tầm bậy tầm bạ nhiều lắm. Ok. Mỹ kiện Trung Quốc về yêu cầu bồi thường khổng lồ và chịu trách nhiệm về, nếu không sẽ bị tịch thu tài sản. Bây giờ ông Trump lên, ông phanh phui cái vụ mà có con vịt ra. Tiểu bang Missouri đã kết thúc phiên tòa trong vụ yêu cầu Trung Quốc bồi thường 25 tỷ đô la về cái con vịt. Đây là vụ kiện đầu tiên của Mỹ nhằm truy cứu trách nhiệm của Bắc Kinh về đại dịch toàn cầu. Nó giấu, nó giếm, thấy không? Do thằng Hu nằm đứng đầu. Tổng trưởng lý tiểu bang Missouri là ông Andrew Bailey của đảng Cộng hòa cho biết, tuyên bố vào hôm thứ Hai, vào ngày 27 tháng 1. Ngày hôm nay chúng tôi đã kiện Trung Quốc, yêu cầu họ phải chịu trách nhiệm về việc phát tán cái con vịt ra thế giới. Tiểu bang Missouri là tiểu bang duy nhất ở Mỹ đã khởi kiện để truy cứu trách nhiệm chính quyền Trung Quốc về cái việc gây bệnh con vịt trầm trọng này. Hôm nay là một ngày tuyệt vời, thẩm phán đã tương tác với lập luận của chúng tôi và đã đặt ra nhiều câu hỏi chi tiết
chúng tôi tự tin rằng sẽ lấy được 25 tỷ đô la bồi thường mà chúng tôi yêu cầu. Nếu Trung Quốc từ chối thanh toán, chúng tôi sẽ tịch thu tài sản của họ. Theo cái phía địa phương, báo chí của địa phương, phiên tòa có tên là đi là Missouri kiện cái đảng Cộng sản Trung Quốc diễn ra tại phiên tòa liên bang. Tuyên bố của ông Bailey, tổng lý trưởng của tiểu bang Missouri, tòa án đã xác nhận rằng ông đã trình bày một lượng lớn bằng chứng không thể tranh cãi, cho thấy Trung Quốc đã gây tổn hại cho người dân Mỹ, đặc biệt nhất là tiểu bang Missouri, bằng việc phát tán cái con dịch này ra trên toàn thế giới. Tòa án dự kiến sẽ đưa ra phán quyết vài tuần tới. Tuyên bố của ông tổng lý trưởng của bang là Bailey cho biết, thẩm phán đã rõ ràng bày tỏ sự nghiêng về một phán quyết có lợi cho tiểu bang Missouri. Tiểu bang Missouri dưới sự lãnh đạo của đảng Cộng Hòa đã kiện Trung Quốc vào hồi tháng 4 năm 2020 tại tòa án liên bang của Mỹ, cáo buộc Trung Quốc đã gây ra trầm trọng thêm đại dịch, đặc biệt nhất là cản trở sản xuất, mua sắm và xuất nhập khẩu các thiết bị y tế như thiết bị bảo vệ cá nhân để chống lại đại dịch. Khi đó tổng lý trưởng là Eric Smith của đảng Cộng Hòa. Sau khi ông này được bầu làm thượng nghị sĩ của liên bang thì ông Bailey đã kế nhiệm tổng lý trưởng ở đây. Bà bắt Trung Quốc phải bồi thường 25 tỷ đô la. Sau khi Missouri khởi kiện vào năm 2020, phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên án rằng cáo buộc này hoàn toàn không có cơ sở và thực thi pháp lý, rất là vô lý. Và cho rằng điều đúng đắn mà Mỹ nên làm là bày tỏ cái vụ kiện này rất là vô lý này. Năm 2024, một tòa án phúc thẩm liên bang đã quyết định rằng Missouri có quyền khởi kiện Trung Quốc về hành vi bất hợp pháp của liên quan tới con dịch. Tuyên bố của tổng lý trưởng Bailey vào thứ Hai đề cập rằng cho đến nay Trung Quốc đã từ chối ra tòa. Do đó tòa án rất có thể sẽ ra phán quyết vắng mặt và có lợi cho tiểu bang Missouri. Và tiểu bang Missouri mà đi khởi kiện thì nhiều tiểu bang khác nó sẽ khởi kiện. Cứ lấy hai mấy tỷ không trả tới thú độ của mày. Cho mày biết thế nào là lễ đổ. Khi mà Trump bị thất cử năm 2020 đó là cũng là con dịch này. Nó làm cho ngơ ngác cả thế giới. Và đảng Dân Chủ họ lợi dụng cái này để và người dân Mỹ nghĩ rằng Biden sẽ chống được dịch. Cuối cùng Biden nói vậy tao không làm gì được. Đưa ra cái biện pháp này, đưa ra biện pháp kia, cuối cùng cũng không làm được gì và không dám nói gì về tới thằng Tàu hết. Ông Trump nói là công flu, hiểu không? Hay là China, Vũ Hán, China con dịch gì đó. Thì chẳng có gì xảy ra. Bắt đầu Biden lên. Biden kêu đừng nói nha, kỳ thị nha, nguy hiểm cho người châu Á châu. Lúc đó mẹ cho người châu Á bị bụp. Trong đó có Việt Nam. Ra đường bị nó bụp. Sợ, gọi là Joe China. Joe China. Bây giờ ông Trump lên đó là FBI đồ nó đâu mà đi điều tra đồ rồi phanh phui ra vụ này các bạn. Đó. Phải làm cho minh bạch. Và cái cuộc chơi mà về cái nền kinh tế này, mình nói là Mỹ sẽ thắng. Tại sao mình phải sợ? Mình có được cái nền kinh tế rất mạnh, đồng lương rất tốt. Những cái nước khác á, như Mexico, thằng Tàu mà lương nó leo teo. Thằng Tàu nó đâu có nói là nó sẽ lên giá cái tiền thuế đó, mà nó đòi đi kiện. Thằng Mexico thì đáp trả. Trời ơi, dân Mexico mà nó đáp trả 20 mấy % thuế cho dân Mexico nó lè lưỡi. 4 năm Biden giật giá leo thang, phục vụ leo thang, bảo hiểm leo thang, xăng dầu leo thang, thì chẳng thằng nào nó than. Tại vì nó là cánh tả, tao cánh tả. Mấy cái truyền thông media nó mạnh lắm các bạn. Nó tuyên truyền, nó nhồi sọ. Mà mình làm á, những cái về cái tin tức để mình nhìn mình thấy được. Ok. Cái cuộc chơi thử coi ai gãy trước. Mỹ gãy ha. Làm gì có Mỹ gãy. Canada làm lương cũng khá, nhưng mà đóng thuế cũng khá nhiều. Đồ đạc Canada nó rất là mắc, thấy không?
thì mình đồ của nó lên thì đừng có mua cho nó chết mụ nội nó luôn đi, mua cái đồ khác. Nó bán không được, anh nói rồi. Giờ thí dụ như Việt Nam nhập qua cái hũ trao, thường hũ trao là bán không biết nhiêu nữa, nói đại đi $3, thấy không? Bây giờ nó bán là $3 50 cent, trong khi Đài Loan bán có $3 luôn. Cạnh tranh giá cả phải bán ngang nhau các bạn. Thì bạn ăn đồ Đài Loan thì bạn ăn đồ Việt Nam chi cho đánh thới. Đã nó bán không được thế mụ nội nó bán không được thì nó phải thương thuyết. Thí dụ vậy, đồ của tao đó, đặt đồ Mexico nhập đây là gì? Quần áo này cũng nhập đó, nhất là trái cây Mexico nhiều. Nhưng không có nghĩa là có mình Mexico như là xe của Canada không có xe, nhưng mà mấy cái xe nó làm ở đó là mấy cái xe như là Toyota, Lexus nó cũng làm đó, thì nó cũng làm ở đất nước Mỹ mà. Tại sao mình phải sợ các bạn? Mà nếu có lên giá thì các bạn nói rồi, nếu có lên giá thì những cái dịch vụ khác nó hạ giá, mình đỡ phải trả tiền. Không biết cách nào đó. Bạn biết á, mỗi lần mình đi bác sĩ á là mình phải đóng 200 mấy $. Có bảo hiểm rồi đó. Nhưng mà bây giờ đi đóng mà đi bác sĩ đóng có $25 à là xong. Đó là nó trở lại vị trí hồi xưa đó, là tốt. Cho nên là mà đi bác sĩ mình cũng ngại. Có bảo hiểm rồi đó, nó quất mình 200 mấy. Nãy giờ có năm ngoái á, là $20, rất hài lòng. Năm nay đóng $25 mỗi lần đi gặp bác sĩ. Còn đỡ hơn bằng đóng 200 mấy các bạn. Nó phải thay đổi cái tốt. Đó, đáng lẽ bạn đóng 200 mấy, bây giờ bạn đóng có 20 mấy đâu mà. Thì cái tiền đó bạn dư ra rồi còn gì. Rồi bảo hiểm xe này nó sẽ hạ xuống, bảo hiểm nhà nó sẽ hạ xuống. Dân Mỹ dư tiền, dân Mỹ dư chơi nha. Cho nên á, tại sao phải lo? Mình không hề lo. 4 năm của Biden mà còn chưa sao. Tại sao thời của Trump bạn lại lo? Cái báo đó tuyên truyền ghê quá các bạn ha. Rồi cái con vịt nó sẽ minh bạch để coi Missouri nó làm tới cỡ nào. Có một cái nữa nè, better to live, tốt nhất rời khỏi Hoa Kỳ. Cái băng đảng nhóm đồ này kia qua tới Mỹ đã trả về, giống như nó trả về. Bạn thấy ông Trump trả về, bắt đầu trong nước nó tuyên truyền là mấy cái người là lính Việt Nam Cộng Hòa, mấy người con lai thời đu càng qua bên đây rồi giờ trả với thôi để ở bên này. Không, mấy anh em leo rào vô nó không có dám nói ha. Mấy bác hỏi nếu mà các bạn dư luận viên không có muốn nhận về đó, tốt thôi, không có gì hết á. Biểu tình kêu Bắc Tô đừng nhận, kêu Bộ Ngoại giao Việt Nam đừng có nhận. Nó chứ còn mình nhát chết mẹ. Đối với Mỹ thì nó hung vậy đó, chứ đối với tao đến khe Dạ thôi, cho phép mình xin tạm dừng video đây. Xin chúc cô chú anh chị em lúc nào khỏe mạnh, gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Các bạn thích cho mình xin một like. Hẹn gặp lại sau. Xin chào tạm biệt, bye bye.